Good morning, everyone. Mr. Chairman, ladies and gentlemen, I'm very pleased to be invited here to Ho Chi Minh City. It's my third visit already. My first one was 1995, and the city has changed very, very much, I must say, to the better. And I also had the opportunity to go to the Mekong Delta yesterday, and it was a memorable trip, I must say. The Nestle Nutrition Institute invited me to come and talk about micronutrient deficiencies. And before I start up, I am very pleased to say that the Nestle Nutrition Institute in Vietnam is the most successful in the world. Is the most successful in the world. We have in the internet the most frequent visits here in this country. And I would like to thank everybody who made this possible. This is fantastic, and I would like to thank you because you are interested in nutrition to be delivered by the Institute. Trước hết thì tôi xin chào tất cả quý vị và đặc biệt là chủ tọa của cái buổi hội thảo hôm nay, giáo sư Hoàng Thiếu. Và thật ra thì tôi cũng đã có dịp đến Việt Nam lần này lần thứ 3 và lần thứ nhất vào năm 1995. Và tôi thấy thành phố của chúng ta đã thay đổi rất nhiều và tất nhiên là theo chiều hướng tốt hơn. Và tôi cũng có dịp trong cái chuyến đi ngoạn đồng bằng ở cái sông Mekong, ở lưu vực sông Mekong, và tôi cũng đã thấy cái những thay đổi hết sức là tốt đẹp. Và tôi cũng rất là vui mừng là được đại diện cho Viện Dinh dưỡng Nestle hôm nay để mà có cái bài trình bày ở đây. Và một điểm mà tôi muốn chúc mừng đó là Viện Dinh dưỡng Nestle Việt Nam là Viện Dinh dưỡng Nestle mà hoạt động tốt nhất Việt Nam trên thế giới. Và cái điều đó đạt được một phần cũng là nhờ sự đóng góp của tất cả quý vị ở đây, bởi vì cái số lượng truy cập mà từ quý vị từ số lượng truy cập đối với cái trang web của cái Viện Dinh dưỡng Nestle Việt Nam hiện nay là lớn nhất. Điều đó chứng tỏ cái sự quan tâm, cái sự ủng hộ của quý vị đối với vấn đề dinh dưỡng. Và xin chúc mừng cái sự thành công này của Viện Nestle dinh dưỡng Việt Nam. Today we are talking micronutrient deficiencies, as it has been indicated, and I start up with a chart which I have taken from my friend Eric Moreau. And this is a 101-year-old Indian who runs marathon at the age of 101. He started up at the age of 89 and completed 9 marathons. Why is this possible? Our genes make it possible to run a marathon with 101. But you must have the best environmental conditions, you must have the best nutrition, and among the best nutrition is to have no micronutrient deficiency. Và tôi xin bắt đầu cái bài trình bày hôm nay nói về vấn đề thiếu vi chất và dinh dưỡng, là như trong cái phần giới thiệu của người bạn của tôi, đó là Eric Monroe. Và tôi xin bắt đầu bằng cái slide này. Chúng ta thấy slide này là người Ấn Độ 101 tuổi nhưng mà vẫn tham gia chạy marathon. Và hôm nay thì đã tham gia chạy marathon từ bắt đầu chạy marathon là 89 tuổi, và cho đến bây giờ thì cũng đã chạy được 9 cuộc chạy marathon. Chúng ta biết marathon là phải 42 cây số. Và sở dĩ mà làm được cái điều này thì tất nhiên cuộc xe của chúng ta rất là quan trọng. Tuy nhiên bên cạnh đó thì nó đòi hỏi phải có yếu tố môi trường thuận lợi, và đặc biệt là yếu tố dinh dưỡng. Thì trong cái yếu tố dinh dưỡng thì yếu tố vi chất cũng là một phần rất hết sức quan trọng để mà có thể thực hiện được cái điều này. So the agenda for today is to discuss zinc, iron, vitamin A, and the overall problem stunting. And finally, we go to interventions during pregnancy. And I start up with zinc. Và như vậy thì trong phần trình bày này tôi sẽ nói về những cái liên quan đến các cái vi chất, vi dưỡng chất, ví dụ như là kẽm, sắt, vitamin A, cũng như là cái tình trạng chung, những yếu tố liên quan đến tình trạng thấp còi, và cuối cùng là những can thiệp đối với cho phụ nữ
tôi sẽ bắt đầu bằng cái phần kẽm. Zinc deficiency is very difficult to diagnose because we don't have good biomarkers. Zinc is in different tissues and only very little zinc is in blood where you can measure it. Therefore, to determine zinc deficiency is difficult. Cái sự thiếu hụt kẽm là một cái tình trạng mà rất khó để mà chúng ta có thể chẩn đoán được, bởi vì hiện nay chúng ta không có một cái chất chỉ điểm sinh học nào, tức là các biomarker nào để có thể đánh giá được cái vấn đề này một cách dễ dàng. Chúng ta biết là 90%, tức là phần lớn cái sự bị kẽm thì nằm ở cái nơi mà chúng ta không nhìn được, và chỉ có khoảng 10% là ở máu, và do đó cái việc đánh giá chẩn đoán chính xác thiếu hụt kẽm là rất khó khăn. Zinc is an essential trace element, and several enzymes need zinc to function very well. It's important in the transcription of the message from the DNA to the messenger RNA, and it's very important in the intracellular regulation, for example, growth, differentiation of cells and death of cells. Và chúng ta biết là về mặt sinh học thì vai trò sinh học của kẽm thì rất tham gia vào rất nhiều cái vai trò khác nhau. Thì nó rất là quan trọng, nó là một cái yếu tố vi lượng cần thiết, và nó tham gia vào rất nhiều loại các cái enzyme mà có thành phần kim loại. Tức mà ở đây cụ thể là kẽm, nó hàng trăm các enzyme mà họ có tham gia kẽm cho nó hoạt động, và nó cũng là tham gia vào rất là quan trọng trong quá trình giải mã DNA qua các cái RNA thông tin, rồi sau đó chuyển mã thành các cái protein, và nó tham gia trong vấn đề điều hòa nội bào, ví dụ như là liên quan đến sự tăng trưởng tế bào, sự điện hóa cũng như là sự chết tế bào. Zinc-rich foods are breast milk, beef, oysters, crab meat, poultry, everything which you have here in Vietnam. However, food which is inhibiting zinc absorption, high in phytates, is also here in Vietnam. And because you eat this type of food on a daily basis, the vegetables, the grains, the rice, you have very poor zinc supply. Chúng ta ở đây thì là một số những cái thành phần mà giàu kẽm thì chúng ta thấy ở đây, ví dụ như có trong sữa mẹ, thịt bò, hào, thịt cua, thịt da cầm, đó là cái nguồn kẽm rất là tốt. Tuy nhiên thì mà cái này thì ở trong thực phẩm của Việt Nam chúng ta thì có những cái này rất là nhiều. Tuy nhiên thì ở trong cái nguồn thực phẩm của chúng ta thì cũng có những cái loại mà đặc biệt là nó chứa nhiều cái phytate thì nó là cái tác dụng là ức chế cái sự hấp thụ kẽm. Do đó ở trong cái quá trình mà chúng ta ăn uống thì tình cờ chúng ta lại có những cái thành phần mà cản trở cái sự hấp thụ kẽm, mà làm có thể đưa đến cái nguy cơ là thiếu hụt kẽm. Clinical zinc deficiency was first described by Ananda Prasad in Iran, 1963, and among the symptoms is one. This is dwarfism, stunting. Stunting is a key feature of zinc deficiency. Và chúng ta biết là cái tình trạng mà thiếu hụt kẽm nó có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của một đứa trẻ, và cái mà được mô tả đầu tiên là vào năm 1963 bởi bác sĩ Prasad tại Iran. Thì một trong những cái biểu hiện mà nổi trội của nó đó là cái tình trạng lùn, tức là hoặc là còi, ảnh hưởng đến cái đứa trẻ mà bị tình trạng là thiếu kẽm. When can you assume that in a population zinc deficiency is very prevalent? When you have the high phytate food, all these legumes which we have discussed, when you have very low intake of fish or meat, and if you have the high prevalence of stunting, and you have a higher diarrhea rate. Thì cái tình trạng đó nó dễ xảy ra nếu như mà chúng ta thấy rằng là trong thực phẩm của chúng ta thì chúng ta có nhiều kẽm, nhưng chúng ta lại ăn những cái thành phần ví dụ trong đây là đậu và vân vân, có thể có chứa cái thành phần phytate mà ảnh hưởng đến cái sự hấp thụ của kẽm. Ngoài ra thì cũng có thể chúng ta không bổ sung đầy đủ những
cái thành phần mà chúng ta cần có để mà có cái nguồn cung cấp kẽm, thì cộng với lại cái tính lưu hành nhiều của cái sự hiện diện của cái tình trạng còi cọc, thì tất cả những yếu tố đó là những yếu tố mà chúng ta phải coi chừng rằng chúng ta ở trong cái vùng mà nơi đó có tình trạng thiếu hụt kẽm ở cộng đồng. Zinc deficiency is prevalent here in Southeast Asia and Vietnam, and you have a high prevalence in this country. Và đây là cái tần suất lưu hành của tình trạng thiếu kẽm, và đây chúng ta thấy là ở Đông Nam Á và đây là ở Việt Nam, và chúng ta thuộc vào cái nhóm là thiếu kẽm mức độ cao. Zinc deficiency is associated with higher burden of disease. You can see if you have zinc deficiency, you have 10%, the risk is 1.1, so it's 10% more of overall disease, 30% higher risk of diarrhea, and 20% higher risk of pneumonia, 10% higher risk of malaria, and this is mortality. If you look at morbidity, the morbidity on zinc deficiency is 60% higher, so it's substantial. Và nếu như mà chúng ta xem cái nguy cơ, chúng ta thấy là cái tình trạng thiếu kẽm nó là một cái cách nó liên quan và đi kèm với một cái cách nặng thương tật rất là lớn ở trẻ em. Và trong cái hình này chúng ta sẽ thấy rằng là đối với tổng thể là tỷ lệ tử vong thì nó là tăng 10% cho các cái tử vong mà nhìn một cách tổng thể với các nhiều nguyên nhân khác nhau. Nhưng nếu chúng ta chỉ xem cái phần tiêu chảy không thì chúng ta thấy là thiếu kẽm là tăng cái nguy cơ bị tử vong mà do tiêu chảy là tăng 30%, do tình trạng viêm phổi là 20% và do sốt rét là 11%. Đó là chúng ta đang nói về vấn đề tử vong. Còn nếu mà chúng ta nói về cái tình trạng mắc bệnh, nguy cơ mắc bệnh thì nó tăng 60% đối với cái tình trạng viêm phổi nếu như đứa trẻ bị thiếu kẽm. If you look at zinc supplementation studies in the child and look at mortality, you can see in children older than 12 months, zinc supplementation lowers the risk of mortality. The risk ratio is 0.82. That means 18% lower risk of mortality if you supplement the population. Và trong các cái nghiên cứu mà liên quan đến tình trạng người ta bổ sung chất kẽm thì người ta thấy rằng ở những đứa trẻ mà trên 12 tháng mà được bổ sung trong cái nghiên cứu này đó, thì một nhóm là được bổ sung kẽm và một cái nhóm là nhóm giả dược, thì cái mà nguy cơ thì giảm xuống là còn là 0,82 theo cái AA đó. Điều đó có nghĩa rằng chúng ta đã giảm được cái nguy cơ xuống như vậy là 18%. But there's one problem. If you supplement zinc plus iron, there's no reduction of mortality. And I come back later to this because iron is a tricky thing. Và có một vấn đề ở đây là chúng ta phải lưu ý, đó là cũng đứa trẻ trên 12 tháng, nhưng nếu mà chúng ta bổ sung kẽm cộng với sắt thì người ta thấy là không có sự khác biệt, tức là không có giảm đáng kể cái tỷ lệ tử vong của đứa trẻ. Và sắt là một vấn đề hết sức nhạy cảm và tôi sẽ có dịp, nó là một cái thành phần khá là khó khăn và tôi sẽ trở lại trong cái phần trình bày sau. Now, don't be worried. These are meta-analyses I will go through. There are very few things which are important. Meta-analysis is a technology where you put together all studies which are in the literature, all studies. And here you have a line which is called the no effect line. Everything which is on the left side, there's no effect, and everything where there is an effect is on the right side. If you look at this meta-analysis, effect of zinc supplementation on children on linear growth, because we have heard zinc is associated with stunting, you have a significant effect, a positive effect on growth. You have a 17% lower risk to be stunted. Và chúng ta nhìn cái slide này thì nó có vẻ rối nhưng mà đừng có lo lắng, tôi sẽ giải thích nó
nó cũng đơn giản coi đây là cái phân tích gộp. Thì cái phân tích gộp đó là cái phân tích mà người ta sẽ tổng hợp lại những cái nghiên cứu, nhiều cái nghiên cứu khác nhau. Và chúng ta thấy đây có một cái trục lung, đó là cái trục này thể hiện là nếu mà ở cái trục này là cái trục mà không có sự thay đổi gì đáng kể, tức là không có việc gì. Phía không có sự thay đổi, phía bên trái của nó là không có sự thay đổi mà có ý nghĩa, tức là không có hiệu quả. Phía bên phải là thay đổi có ý nghĩa. Thì chúng ta thấy khi mà tổng hợp tất cả các nghiên cứu đây thì cái vị trí đó là của phía bên phải có nghĩa là có hiệu quả. Và chúng ta thấy là cái hiệu quả của nó đó là khoảng 17%, tức là chúng ta giảm được nguy cơ 17% cho những đứa trẻ mà được bổ sung kẽm, tránh được cái nguy cơ bị tắc còi. Bởi vì cái nghiên cứu này là đã nghiên cứu đến sự tăng trưởng vi tinh của một đứa trẻ. So zinc supplementation works. You have better growth. But zinc deficiency is not the only reason for stunting, because the effect is not very big on growth. So there are other underlying factors of stunting. I want to make this very clear. Như vậy là chúng ta thấy là bổ sung kẽm thì có làm thay đổi được, tránh được, giảm được cái nguy cơ còi cọc của đứa trẻ. Tuy nhiên chúng ta thấy cái hiệu quả này là không phải là quá cao, là bởi vì cái tình trạng còi cọc của đứa trẻ không chỉ phụ thuộc vào kẽm mà còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau. Thành ra là nó còn nhiều yếu tố mà có thể ảnh hưởng đến cái sự tăng trưởng của đứa trẻ. Zinc supplementation for the prevention of pneumonia. Again, here you have a meta-analysis, all studies together, and you see here's the no effect line, it's on the left side, and the risk is 13% lower for pneumonia if you supplement infants and children with zinc. So this is not bad. Và nếu như đây cũng là một cái phân tích gộp nữa, ở đây là cái vai trò bổ sung kẽm để mà phòng ngừa cái sạn viêm phổi. Chúng ta thấy ở đây cũng là một cái phân tích gộp và cái đường này là cái đường mà không hiệu quả. Và chúng ta thấy là nó lợi với phía bên trái và thực chất là nó giảm được cái nguy cơ là 13% cho trẻ thì phòng ngừa khỏi cái tình trạng viêm phổi. Và cái tỷ lệ này thì cũng không phải là thấp. Zinc supplementation and duration of acute diarrhea. No effect line, all studies. You can see the effect is there, it's on the left side, and approximately half a day less of diarrhea if you add zinc to the oral rehydration solution. Diarrhea stops 12 hours earlier if treatment is done with oral rehydration solution with added zinc. Và đây là một cái nghiên cứu về bổ sung kẽm đối với cái thời gian bị tiêu chảy của một đứa trẻ. Và lần nữa đây cũng là các phân tích gộp, tức là người ta phân tích nhiều các cái nghiên cứu khác nhau. Và đây cũng là cái đường không hiệu quả. Thì chúng ta thấy rằng cái hiệu quả của nó nằm phía bên trái, có nghĩa là nó có làm ngắn đi cái thời gian mà đứa trẻ bị tiêu chảy vào khoảng nửa ngày, tức là 12 tiếng. Như vậy là nếu mà chúng ta bổ sung điều trị đứa trẻ bị tiêu chảy cấp mà có trong cái dung dịch bằng nguồn nước bị chảy và có bổ sung kẽm thì chúng ta sẽ làm giảm được cái thời gian tiêu chảy là 12 giờ. So let me conclude on zinc. We have zinc deficiencies in large part of the world, especially in developing countries. Poor dietary intake and high intake of phytates, zinc inhibiting food is the cause of deficiency. Và để kết luận thì tôi muốn nói là cái tình trạng thiếu vitamin A, thiếu kẽm là khá thịnh hành trên thế giới và đặc biệt là các nước phát triển. Cái lý do là bởi vì thứ nhất là chế độ ăn thì nghèo nàn. Ngoài ra thì chúng ta lại ăn thêm những cái thành phần mà có vitamin nó có tác dụng ức chế sự hấp thụ kẽm, và đó là cái nguyên nhân làm cho cái tình trạng là cái tần suất lưu hành của thiếu kẽm tăng lên ở nước phát triển. Zinc therapy in children. There are positive effects on diarrhea duration, we have seen this, and pneumonia. A global scale-up by WHO of oral rehydration solution is
will be added, this is very likely, and we have a lower prevalence of diseases and zinc sufficiently in infants and children, and this is again lower rate of respiratory infections, diarrhea and mortality. Và như chúng ta thấy đó thì là cái tình trạng mà chúng ta cũng có thể sử dụng kẽm trong phòng ngừa một số các bệnh, ví dụ như là hoặc là điều trị các bệnh như tiêu chảy và nhiễm trùng cái đường hô hấp dưới, và giảm một cách đáng kể cái tỷ lệ tử vong. Và nếu như chúng ta có thể tăng cái mức độ bao phủ, tức là scale up lên, tức là tăng cái mức phủ về cái tình trạng điều trị buồn nước điện giải trong đứa trẻ tiêu chảy, và được Tổ chức Y tế Thế giới cho phép cái dịch vụ kẽm vào, cho kẽm vào, thì cái điều đó sẽ giảm một cách đáng kể cái tình trạng thiếu kẽm, cũng như là cải thiện một cách đáng kể cái tình trạng điều trị tiêu chảy cũng như là tình trạng nhiễm trùng hô hấp dưới và tỷ lệ tử vong của trẻ. The next one is iron. Và cái phần kế tiếp của tôi sẽ là chất sắt. Iron supplementation for children, the benefits and the threats. Too little and too much is not so good. Bổ sung kẽm cho trẻ em để làm da mẹ lưỡi có thể là tốt, nhưng cũng có thể là có hại. Quá ít hoặc quá nhiều đều là không có lợi cho đứa trẻ. Let's start up with too little iron. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu với trường hợp là ít, tức là thiếu chất sắt. We know too little iron is the cause of iron deficiency anemia. Và chúng ta biết rằng nếu mà quá ít sắt, quá thiếu chất sắt thì chúng ta sẽ có tình trạng là thiếu máu, thiếu sắt. But iron is not only causing anemia. The major problem, it inhibits brain development, cognitive development. This is here where the pediatricians must be aware. This is new, and this is a consistent effect shown in different countries. Và sắt không chỉ ảnh hưởng đến cái tình trạng thiếu máu, mà nó còn ảnh hưởng đến sự phát triển của hệ thần kinh, và đặc biệt là sự phát triển của nhận thức. Mà cái điều này người ta ghi nhận cách nhất quán thông qua nhiều các cái nghiên cứu khác nhau. A little bit about iron absorption and metabolism. Only a few percent of iron in the food is absorbed. And the problem is, if there's not enough iron, it's not good. But if there's too much iron in the body, in the stores, it's also not good. And the absorption must be regulated at the gut level, and this is a very tricky thing. Và như vậy, chúng ta biết rằng chúng ta sẽ nói một chút xíu về cái hấp thu và chuyển hóa của chất sắt. Và chúng ta biết rằng cái lượng sắt mình đưa vào cơ thể chỉ có một lượng nhỏ để được hấp thu thôi. Và chúng ta cũng biết là ít sắt quá cũng không tốt, mà nhiều sắt quá cũng không tốt. Như vậy thì nó phải có sự điều hòa, sự hấp thu sắt như thế nào, và nó bắt đầu là mức độ ở trong ruột của chúng ta. Very important is the regulation of iron absorption. If you have high body iron stores, very little iron is absorbed. And there are two new proteins which I want to discuss with you. One is ferro-14. It transports iron through the gut wall. And ferro-14 is regulated by hepcidin. Hepcidin is secreted when there's too much iron in the body, and then ferro-14 is no more transporting iron. And this is, for example, curing inflammatory processes and iron overload. When you have inflammation and when you have iron overload, hepcidin is secreted, and then there's no activity of ferro-14. Và nếu như cơ thể của chúng ta mà có nhiều, tức là dự trữ nhiều chất sắt đó, thì nó sẽ làm cản trở cái sự hấp thu chất sắt. Và chúng ta có hai cái công cụ mà nó liên quan đến cái vấn đề mà điều hòa cái sự hấp thụ sắt. Thứ nhất đó là cái chất vận chuyển, đó là cái ferro-14, nó có tác dụng là vận chuyển sắt qua cái thành ruột. Và một cái điều quan trọng nữa là cái vai trò vận chuyển này của nó lại được điều hòa bởi cái chất gọi là hepcidin.
thì cái FCD này được tiết ra bởi gan và nó sẽ được tiết ra nhiều khi mà có tình trạng viêm hay là có tình trạng tự sát. Như vậy thì nếu mà có tình trạng viêm và tình trạng tự sát thì FCD sẽ tiết ra và FCD sẽ cản trở làm cho ferroportin không thể nào vận chuyển sắt hoặc thông qua thành ruột. So this was difficult, now I make it simpler. Như vậy thì nó hơi khó khăn, nó hơi có vẻ khó, nhưng mà tôi sẽ làm cho nó dễ dàng, dễ hiểu hơn. This is Mr. Ferroportin. Yeah? He controls whether you can enter an airplane or not. Everybody has faced this and everybody hates it. So Mr. Ferroportin looks at Mrs. Iron. And if there's no hepcidin around, he let her in. Iron can pass the gut wall. Và như chúng ta biết, có lẽ chúng ta cũng đã trải nghiệm qua ở Spain, thì ông này gọi là ông Ferroportin. Và ông Ferroportin lên đứng ở đây đó, thì ông sẽ cho phép cái cô này là cô sắt có thể nhờ trong đó mà cái cô sắt này có thể được đi qua để mà lên máy bay. But the problem is, if this lady is here, Madame Hepcidin. Cái vấn đề ở đây là nếu như có cái cô xinh đẹp gọi là bà hay là cô Hepcidin thì nó lại có vấn đề. Now, you have a situation which is quite different. Mr. Ferroportin and males have this problem. They're always looking at the ladies. So Mr. Ferroportin is just interested in Mrs. Hepcidin, who is now here. And the problem is, he doesn't let Mrs. Iron in anymore. She has to stay out. Very easy. Và nếu như có sự hiện diện của cái cô Hepcidin này thì như những người đàn ông khác, thì ông Ferroportin này như những người đàn ông khác thì bao giờ chú ý đến các cô gái đẹp. Và khi mà chú ý cô gái đẹp như thế thì cuối cùng thì đã không cho phép cái cô sắt này đi vào. When do we need iron? Do we need iron from the first day of life on? No. We need iron as term takes probably from 4 months onwards. But then the iron stores to 12 months, this is 12 months, are rapidly increasing. And this is the period between 4 and 12 months, where you need iron. The general recommendation is 1 milligram per kilogram per day. Như vậy thì đối với một đứa trẻ sinh đủ tháng thì khi nào chúng ta cần có sắt? Chúng ta có cần sắt vào cái ngày đầu tiên khi mà một đứa trẻ được sinh ra hay không? Thì câu trả lời là không. Người ta chỉ cần sắt từ 4 tháng tuổi thôi. Và từ 4 tháng tuổi, trong cái khoảng thời gian từ 4 tháng tuổi đến 12 tháng tuổi thì cái nhu cầu sắt đó và nó tăng cái nguồn dự trữ sắt rất là cao trong cái giai đoạn này. Chúng ta thấy ở đây tăng cái nguồn dự trữ sắt trong cái giai đoạn từ 4 cho đến 12 tháng tuổi. Và người ta khuyến cáo rằng cái nhu cầu sắt được cung cấp trong khoảng thời gian này đó là 1 mg một ký trong một ngày. This is quite different in the low birth weight infant. The low birth weight infant has lower hemoglobin at birth and lower iron stores. Usually it has very early normochromic anemia and low erythropoietin. And this is more and more expressed the smaller the low birth weight infants are. So those infants need iron from 4 to 6 weeks onwards. So 4 to 6 weeks after birth, iron supplementation should start at the dosage of 2 milligrams per kilogram a day. Thì đối với những đứa trẻ mà sanh nhẹ cân thì như thế nào? Thì người ta thấy là đối với những đứa trẻ sanh nhẹ cân á, thì cái lượng mà cái điểm mà thấp nhất cho phép của hemoglobin thì nó thấp hơn là cái một đứa trẻ sanh đủ tháng. Và những đứa trẻ này thì có cả cái sự dự trữ sắt thấp hơn bình thường. Tuy nhiên thì cái sự thiếu máu này nó là sự thiếu máu đằng sắt đằng bào và cái dự trữ sắt thì là ít. Đồng thời người ta thấy rằng cái số lượng của cái hồng cầu lưới thấp và cái lượng của erythropoietin cũng thấp. Và người ta thấy rằng những đứa trẻ mà sanh mà càng nhẹ cân thì cái điểm cực thấp của cái hemoglobin càng thấp. Và ở cái giai đoạn này thì cái nhu cầu của cái lượng sắt cho mỗi ngày cho những đứa trẻ này trong 4 đến 6 tuần đầu tiên là được 2 mg, là khoảng 2 mg một ký trong một ngày.
how can we reduce the risk of iron deficiency? In the delivery room, late cord clamping is very important. No unmodified cow's milk before 12 months. The use of non-modified cow's milk can cause gastrointestinal bleeding, and this recommendation is true for all developed countries. I have no insight how it is here in Vietnam, how you judge cow's milk, but this is the recommendation. And you should drink less than 500 milligrams of milk during later infancy. Iron-fortified follow-up formulas are very important, and iron-rich complementary foods, for example, meat, but also cereals which are fortified with iron. Và chúng ta làm thế nào để mà chúng ta ngăn ngừa được cái nguy cơ mà bị đuôi sắt? Thì một trong đây là những cái cách mà chúng ta có thể ngăn ngừa. Một trong những cách đó là chúng ta cắt cái dây đuôi lúc mà đứa trẻ sinh ra. Và cái thứ hai nữa là người ta không sử dụng những cái loại sữa bò mà không qua chế biến cho những đứa trẻ dưới 12 tháng tuổi. Bởi vì nếu mà chúng ta sử dụng sữa bò nguyên chất, tức là không qua chế biến cho những đứa trẻ dưới 12 tháng tuổi, thì nó có nguy cơ gây ra xuất huyết tiền liệt. Mà cái điều này đã được khuyến cáo ở các nước đang phát triển. Và tôi không biết được là hiện nay ở Việt Nam như thế nào. Tuy nhiên thì ở các nước đang phát triển người ta có khuynh hướng là sử dụng các cái sữa tươi, tức là sữa mà không qua chế biến. Thì người ta khuyến cáo rằng không nên sử dụng, và ở những đứa trẻ mà giai đoạn mà đi chập chững đó thì cái lượng sử dụng là không quá 500 ml một ngày. Cái đến là cái phương pháp mà có thể làm giảm nguy cơ thiếu sắt, đó là sữa công thức ở giai đoạn muộn, tức là từ sau 6 tháng thì chúng ta có thể bổ sung thêm chất sắt, và chúng ta có thể sử dụng thêm các cái thực phẩm bổ sung có giàu chất sắt, ví dụ như là thịt hoặc là thậm chí là những cái ngũ cốc bổ sung thêm chất sắt. Anemia is very prevalent worldwide, also here in Southeast Asia, here in Vietnam. But not all anemia is iron deficiency. We have other causes. Và thiếu máu đó là một cái rất là thịnh hành ở trên thế giới, và đặc biệt là các nước đang phát triển. Ở đây chúng ta thấy là Đông Nam Á và kể cả Việt Nam cũng có tình trạng thiếu máu rất đáng kể. Tuy nhiên chúng ta biết là thiếu máu thì không chỉ là do thiếu sắt, mà nó có thể do những nguyên nhân khác gây ra thiếu máu. Iron deficiency alters development of brain and functioning. And this is not a transient phenomenon, it's persisting. The learning ability of those children is much poorer. Và chúng ta biết rằng là cái thiếu sắt thì nó làm thay đổi về sự phát triển của nền chức năng của não. Và cái sự thay đổi này nó không phải là thoáng qua, mà nó có tính cách là lâu dài và dai dẳng, nó ảnh hưởng đến cái khả năng học tập và nhận thức của đứa trẻ. And we know in the meantime that iron deficiency changes mainly the so-called hippocampus. This is a certain area in the brain which is important for intellectual development. Và chúng ta biết rằng cái việc là thiếu sắt thì nó ảnh hưởng đến nhiều vùng, và đặc biệt là cái vùng ở đây gọi là vùng hồi hải mã. Và chúng ta biết hồi hải mã thì nó có vai trò rất quan trọng đối với nhận thức rất cao của nó, là vai trò nhận thức rất cao của nó. Iron supplementation is beneficial on long-term neurocognitive and psychomotor development, and there is no evidence for any adverse effects if you don't give too much iron. This is very important. Chúng ta biết rằng nếu mà chúng ta bổ sung một số cái sắt thì qua nghiên cứu đó thì chúng ta hoàn toàn có tạo ra một cái hiệu quả lâu dài đối với sự phát triển về nhận thức cũng như là phát triển về tâm thần của một đứa trẻ. Tất nhiên là người ta cũng không thấy có một cái hiệu quả, có một cái tác động phụ nào khác thể nào xảy ra. Tất nhiên chúng ta cũng biết rằng chúng ta phải cung cấp cái lượng sắt là thích hợp, và điều này là cái điều kiện khá là lớn nếu mà chúng ta không để ý cái này. The proof that iron deficiency in infancy is associated
which changes in brain function until 10 years, was recently published by Betty Watson's group. This is a Chilean group which is one of the leading groups in clinical iron deficiency research. Và cái bằng chứng cho cái tác động lâu dài đối với sự phát triển nhận thức của một đứa trẻ do cái tình trạng thiếu sắt thì cũng đã được báo cáo trong cái bài báo mà được công bố bởi cái nhóm nghiên cứu mà dẫn đầu là cái tác giả Bessie Rosov, là một trong những nhóm nghiên cứu hàng đầu về cái tình trạng ảnh hưởng của tình trạng thiếu sắt đối với sự phát triển và hoạt động của não. I have already said iron can be very dangerous because excess of iron in the body can create free radicals, and this is dangerous for our body cells. And more important, iron is also needed for our bacteria. They love iron. They need iron for growth. Và như hồi nãy chúng tôi đã có đề cập trước đó, thì sắt là một cái chất rất là nguy hiểm. Bởi vì nếu mà thừa sắt á, thiếu sắt thì chúng ta nói rồi, còn nếu thừa sắt á, thì nó tạo ra các gốc tự do, mà các gốc tự do thì rất nguy hiểm đối với các tế bào của chúng ta. Và một điểm nữa đó là sắt á, thì nó lại cần thiết cho các cái tác nhân gây cho các vi khuẩn, bởi vì vi khuẩn thì nó cần sắt để nó tác dụng. So this is the battle for iron between the body and the bacteria. Và đây là cuộc chiến để giành được sắt giữa cơ thể của chúng ta và giữa các nhân gây. All these bad bugs which cause disease, bacteria, viruses, protozoa, need iron. Và tất cả những cái tác nhân gây bệnh này mà nó không tốt cho sức khỏe của chúng ta, vi khuẩn, siêu vi hay là các cái nguyên sinh tế bào, là nguyên sinh thì đều có thể cạnh tranh sắt đối với cơ thể. First we thought this is only important in the laboratory, but it is important under clinical conditions, and this has already spoken out by a French professor in 1850 who had no clue about laboratory iron bacterial growth. But he observed if you give iron in tuberculosis kids, they have a higher death rate. Và cái hồi nãy mà chúng ta thấy là cái vai trò của sắt ở vấn đề cạnh tranh vân vân của các tác nhân gây bệnh thì chúng ta thấy trong các phòng thí nghiệm. Tuy nhiên trên bệnh viện lâm sàng thì người ta cũng đã ghi nhận, và chúng ta thấy là một giáo sư người Pháp cũng đã ghi nhận từ nước sốt từ thế kỷ thứ 19 là khi mà trên lâm sàng thì những bệnh nhân bị lao mà chúng ta bổ sung những sắt thì để đưa ra kết quả không khả quan. And you can see, for example, iron indicated by plasma ferritin. Plasma ferritin indicates iron stores, but it's also secreted when there's inflammatory process. And the higher iron plasma ferritin is, the higher is the death rate in HIV. So this is the curve with the highest ferritin in the blood, and you see they die very early. If they have very low ferritin, that means very little iron and very little infection. They have a much better survival rate. So also HIV needs iron. Và đây là một cái sơ đồ cho chúng ta thấy về liên quan giữa sắt, cái lượng sắt dự trữ mà nó được phản ảnh ở đây là bởi cái thành phần ferritin, bởi thành phần ferritin phản ảnh cái dự trữ sắt, và ferritin thì nó cũng tăng trong các cái phản viên, và cái tùy lượng vào ferritin trong sắt trong máu, ví dụ chúng ta thấy đây nồng độ cao, đây nồng độ thấp hơn, thì cái nồng độ càng cao thì tỷ lệ tử vong của những bệnh nhân mà bị HIV thì càng cao. Tỷ lệ thấp thì có cái tỷ lệ tử vong là thấp nhất, tức là cái qua thời gian chúng ta thấy tỷ lệ tử vong là thấp nhất. Như vậy thì HIV nó cũng cần sắt để nó tăng trưởng. But the most important study came from Africa, where malaria is present, and this study
has shaken up WHO and all international bodies. The outcome of the study is routine prophylactic iron supplementation and folic acid increases mortality in preschool children in a high malaria transmission setting. And this was changing the paradigm. So if you have a malaria risk in a region, you have to be very careful with iron supplementation. Và một cái nghiên cứu rất là quan trọng bậc nhất mà được thực hiện gần đây ở châu Phi, và nó làm thay đổi quan điểm của tổ chức y tế thế giới cũng như là rất nhiều các tổ chức y tế thế giới. Đó là chúng ta cái việc mà bổ sung một cách phòng ngừa, một cách thường xuyên sắt và axit folic cho tất cả những đứa trẻ nhập viện, mà những đứa trẻ đó là những trẻ trước tuổi đi học, tức là trước 6 tuổi. Thì ở cái vùng mà lưu truyền, tức là có tình trạng truyền nhiễm về sốt rét cao, thì người ta thấy là nó làm tăng cái tỷ lệ tử vong. Và điều này đã làm thay đổi rất nhiều cái cách nhìn cũng như là cái cách suy nghĩ trong vấn đề mà bổ sung như thế nào đối với những nơi mà có tình trạng là lây truyền sốt rét cao. So what should we do? What are our intervention strategies? Should we modify our diet? Should we give iron pills? Should we fortify food at home or in the central kitchen? Delayed cord clamping is important. Or should we screen the population? All measures have been tried. Như vậy thì làm cái chiến lược nào để mà chúng ta có thể can thiệp để mà làm giảm được cái tình trạng thiếu sắt như thế này? Thì nó có nhiều cách. Cách nào đây? Thay đổi chế độ ăn, hay là chúng ta bổ sung sắt, hay là chúng ta bổ sung ngay tại nhà, hay là bổ sung ở những nơi mang cái trung tâm, tức là nhà bếp công cộng đó, thì nó mang tính cách là tập trung hơn, hay là cắt đốt nguồn, hay là chúng ta sàng lọc xem có thiếu hay không. Thì nó có rất nhiều, và nhiều phương pháp này cũng đã được tiếp cận, đã được thử qua. One very effective way to prevent iron deficiency is to give iron fortified formula mix and cereals. Here you can see the effect on anemia in several countries. There are several studies here in different continents. Here you have the no effect line, the zero line. And you see all studies are on the left side, and this indicates that iron fortified formulas, milks and cereals are very effective. And you see it reduces the prevalence of anemia by as much as 50%. Và nếu mà chúng ta nhìn ở đây, một trong những cái cách mà để mà làm giảm được cái tình trạng thiếu máu, làm giảm được cái tình trạng thiếu máu thiếu sắt, ở đây là cái nghiên cứu liên quan đến thiếu máu, tức là người ta bổ sung sắt vào trong sữa hoặc là trong đó. Và như vậy có rất nhiều nghiên cứu cho thấy cái vấn đề này. Và một lần nữa chúng ta thấy ở đây là cái đường này sẽ như thế nào. Thì ở đây là cái đường chúng ta thấy là cái đường này là cái đường không có hiệu quả. Và tất cả các cái nghiên cứu này đều nằm phía bên trái của cái đường này cả, tức là đều làm giảm cái nguy cơ của tình trạng thiếu máu. Còn nếu vào bên này tức là không có hiệu quả gì. Và người ta thấy rằng cái hiệu quả này là giảm đến 50%, tức là có hiệu quả. Nhưng mà chúng ta bổ sung vào trong sữa hoặc là thuốc thì giảm nguy cơ đến 50%. Similarly, iron deficiency is a disease of the poor. Here are data from the Philippines. Here is the poorest population, 1, and here is the richest population, 10. This is the prevalence of iron deficiency in 6 to 23 months old children. You can see the poorer the population, the higher iron deficiency. There are several studies on this. It's not only iron, it's zinc, it's vitamin A, moderate and severe iron deficiency. All these diseases are diseases of the poor population. In 6 to 23
months-old children, but also in older children. So it is a public health problem to implement. Và cái tần suất lưu hành của tình trạng thiếu khuyết các vi dưỡng chất đó là cái tình trạng chung của những người nghèo. Và chúng ta thấy ở đây là cái người nghèo nhất số 1 và đây là người giàu nhất. Thì cái người càng nghèo thì cái tỷ lệ mà thiếu cái tần suất lưu hành mà bị thiếu nó càng cao. Và cái điều này nó xảy ra không chỉ đối với tình trạng thiếu sắt vừa và thiếu sắt nặng ở dưới đây, mà nó cũng xảy ra với tình trạng là thiếu kẽm cũng như là thiếu vitamin A. Và nó không chỉ xảy ra đối với trẻ từ 6 đến 23 tháng tuổi, mà nó cũng xảy ra đối với trẻ từ 24 đến 59 tháng tuổi. Như vậy thì cái tình trạng thiếu các vi dưỡng chất này nó là một cái tình trạng đe dọa mà mang tính chất là ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng, tức là nó đòi hỏi phải có sự can thiệp mang tính chất cộng đồng hơn. Let's go to vitamin A and stunting. Vitamin A, you can see here, is also prevalent here in Vietnam. The deficiency has an impact on the health of the population. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào cái tình trạng là liên quan đến vitamin A cũng như là thoát khỏi. Thì đầu tiên là chúng ta thấy cái tần suất lưu hành của vitamin A ở vùng Đông Nam Á đặc biệt Việt Nam cũng còn khá là cao và nó ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng. But it is very difficult to measure vitamin A deficiency, with the exception of the very good studies in Nepal, where blindness could be reduced. But this is a very specific effect if you live in very high altitude. With the exception of those studies in Nepal, it's very difficult to show a specific effect of vitamin A. But we know that mortality is 25 to 28% reduced if the children are supplemented. In particular, neonatal supplementation is very controversial. There are a lot of study reports, but when you look at the whole study which are available to meta-analysis, no effect is finally found. So this is something which has not been solved. I cannot give you a dosage. I cannot tell you when vitamin A has to be supplemented. This has to be definitely defined by further research. Và một trong những các cái nghiên cứu mà liên quan để xác định cái tình trạng mà thiếu vitamin A rất là khó khăn, nó không dễ thực hiện được cái điều đó. Và có một cái nghiên cứu rất tốt và xác định được cái điều đó, đó là cái nghiên cứu được thực hiện ở Nepal. Và cái nghiên cứu thực hiện ở Nepal thì nó rất là đặc biệt là bởi vì đó là những cái trẻ bị ảnh hưởng bị mù. Và bởi vì và cũng đồng thời nó đặc biệt ở chỗ là nó ở cái vùng cao, ở cái suối rất là cao bị ảnh hưởng trực tiếp đến cái tình trạng thiếu vitamin A mà người ta có thể đo lường được để mà xác định được thiếu vitamin A ảnh hưởng như thế nào đối với sức khỏe. Tuy nhiên những nghiên cứu khác thì hết sức là khó khăn. Tuy nhiên thì cũng đã có nhiều nghiên cứu và người ta thấy rằng nếu mà chúng ta bổ sung vitamin A thì chúng ta có thể là giảm được đến 25% các cái nguy cơ tử vong cho những trẻ. Chúng ta có thể là giảm được. Tuy nhiên đây là cái mà khuyến cáo cho những cái trẻ từ 6 đến 12, tức là trên 6 tháng. Còn đối với những cái trẻ mới sinh thì bổ sung vitamin A như thế nào thì đó còn là một điểm hết sức là đánh giá. Tất cả các nghiên cứu thì chưa thể cho ra được là liều lượng bao nhiêu, khi nào chúng ta bắt được, và do đó mà cái cho đến thời điểm này chúng ta không có một khuyến cáo nào ở cái giai đoạn sớm hơn. In particular, it has always been proposed that vitamin A would be important for better immune function. But all the studies which have looked at immune function, they have looked at the response after measles vaccination. They are very controversial, so we don't know really how vitamin A works. Và cũng có nhiều nghiên cứu nói về vai trò của vitamin A, đặc biệt là đối với vấn đề mà tăng sức đề kháng, tức là tăng cái tính miễn dịch. Tuy nhiên thì ngay cả những nghiên cứu đó mà liên quan đến nhiều bệnh khác nhau thì cái bằng chứng nó vẫn còn khá là yếu, không có gì rõ ràng cả. Và nói chung là vẫn còn đòi hỏi các nhiều nghiên cứu hơn. But this
study shows what I have said already. These are studies from the whole world. Vitamin A supplementation on mortality of children. This is the zero line. You can see almost all studies on the left side. And if they are summarized, the risk is 0.75. That means 25% lower risk of mortality when children are supplemented with vitamin A. So this is a very strong fact, but we don't know why. Và như vậy thì chúng ta có rất nhiều nghiên cứu cho thấy cái vai trò quan trọng của việc bổ sung vitamin A, và nhiều nghiên cứu trên nhiều khắp nơi trên thế giới, ví dụ ở các vùng khác nhau trên thế giới, và đều cho thấy rằng ở đây là cái đường zero. Và chúng ta thấy các nghiên cứu này đều nằm phía bên trái, tức là cho thấy là có hiệu quả làm giảm cái tỷ lệ tử vong. Và nhìn chung lại, tổng hợp lại, tức là đây phân tích luận, thì chúng ta thấy là cái nguy cơ của nó là 0,75, có nghĩa là nó giảm được nguy cơ 25% tử vong cho trẻ em từ bổ sung vitamin A. This is another slide how dangerous micronutrient deficiencies are. I've summarized vitamin A, zinc, iron, and iodine, the big four, as we call them, the big killers, the big causes of disease. The number of deaths per year, number of deaths in children below 5 years, percent of deaths in children below 5 years. Look at vitamin A, look at zinc. Disease burden. This is in 1,000 years of disability life. These are disability life years. You see, 22 million years of disability life in children per year. 22 per year. Millions. Zinc 60, iron 2, iodine 2. So these are data which are self-explanatory. It's very easy to have very cheap supplements, even for the segment of the population who is poor, if a government and if the authorities are understanding this and are investing in these simple measures. Và như chúng ta thấy trong cái slide trước đó thì chúng ta thấy nó có hiệu quả, nhưng mà tại sao người ta thực hiện